Đặt con mà một khi nó đã kéo gỗ thì nó là một cái gì đấy nó quá là kinh khủng khiếp. Cảm ơn Sao Mai, cảm ơn mọi người. Nó quá nó phải nói công lông lên dốc thì không phải, kéo gỗ cũng không, mà đấy là một bản nhạc, một bản âm hưởng mùa đông, âm hưởng ban đêm. Phải nói là nó truyền cảm, nó đi vào lòng người mà người nằm bên cạnh không thể ngủ nổi, không thể ngủ được. Đấy còn chưa có sự kết hợp của đắc thức. Hôm qua mà có sự kết hợp của đắc thức nữa thì nó phải nói là một bản nhạc truyền thống, bản nhạc truyền thống của hai tay nhạc chơi nhạc cỡ lớn của trên thế giới. Đó là anh Đạt Con và anh Đắc Thức, mà kéo gỗ thì đố ai ngủ được đấy. Đố ai ngủ được luôn. Ô, một ông thì nhạc âm hưởng, còn một ông thì nhạc rock and roll. Êu, hai quả nhạc đấy nó mà quánh vào nhau thì sao phải ngủ luôn. Em không ngáy, em chưa bao giờ ngủ ngáy cả. Chưa bao giờ. Chưa bao giờ em ngủ ngáy. Đấy em nói luôn. Em chỉ co hết chân của người khác thôi. Cái vấn đề co chăn thì nó là chuyện quá là bình thường. Bởi vì mình lạnh, mình phải co chăn. Đúng không? Bây giờ chả có ai mà lạnh mà định nằm kho ro cùng rúm trong khi đó chăn có. Đúng không? Lại bảo không đúng đi. Đúng không? Đúng không? Đúng như còn gì. Bây giờ nhá. Bây giờ em nói thật. Bây giờ mọi người có khẳng định với em là mọi người ngủ mọi người không co chăn không? Mọi người nói đi. Nào, bây giờ có bà nào bảo chị ngủ chị không co chăn? Đâu? Ai? Giơ tay lên. Đâu? Cho em nhìn xin những cánh tay những người mà ngủ không co chăn. Trừ khi nhá. Trừ khi là mọi người ngủ với chồng, với con, ngủ với vợ thì thôi chấp nhận thôi, mình lạnh được. Nhưng mà cái việc đấy nó rất ít. Bởi vì là ấy, ngủ với chồng thì quắp nhau mất rồi. Mà ngủ với chồng với con hoặc ngủ với vợ với con thì chăn to, đúng không ạ? Là mỗi người xẻ một tí là vừa. Nhưng riêng ngủ với con trai ai em không biết, nhưng với em chúng nó phải tránh xa cuộc đời em ra. Không ôm, không gách, không quắp. Được chưa? Được chưa? Thế bây giờ em nằm một thân một mình, hai thằng nó ôm nhau, nó ấm rồi thì chăn thì chả đưa đây cho em đắp. Đúng không? Đây nhá, nói có sách, mách có chứng. Đây. Nào, bây giờ ai đứng ra đây mà cãi. Đây. Bây giờ hai thằng nó ôm nhau ấm rồi. Đây. Hai ông ôm nhau ngủ thế này thì các bà bảo là ấm rồi thì còn chăn để làm cái gì nữa. Đúng không? Có đúng không nào? Đúng không? Ôm nhau ấm rồi, đạp hết cả chăn ra ngoài rồi thì còn thì bây giờ em thì phải đắp chăn, thì bây giờ chẳng nhẽ em thì nào và em ôm thì em không làm được. Em không ôm con trai ngủ. Được chưa? Thế bây giờ đây là ôm ấm rồi, chăn ấm đệm êm thế này, chăn không ấm thì đã có người sưởi ấm đây rồi. Ôm nhau thắm thiết thế này, ấm như thế này. Đấy. Thì cần gì phải đến chăn nữa, đúng không? Thì bây giờ thì ôm nhau ấm rồi, thì em có một thân một mình thì em phải có chăn. Không thể mà để mà em lạnh em ngủ làm sao được. Đúng không ạ? Đúng không ạ? Mọi người cho em hỏi đúng không ạ? Đúng đấy.
trước tiên nhá, trước tiên em giải mã cái việc mà lạnh nhá. Lạnh mọi người có thể bị ho này, mọi người viêm họng này, rất ảnh hưởng sức khỏe. Thì trước tiên là mình cứ phải lo cho cái thân mình đã. Đấy, thân mình mà bị ốm thì đấy, anh em nó cũng thương mình, nó cũng suy nghĩ mà vì sao mà ngủ với mình mà nó bị ốm. Thì đấy, nó cũng mất công mất sức, nó thương mình, nó lại phải chăm mình. Đúng không ạ? Thế thôi, tự thân ta lo thân ta thôi. Không để ốm được. Đúng không ạ? Có đúng không đã? Cứ VK đi bên em đang nói chuyện đấy, có đúng không đã nào? Đúng chứ gì nữa. Thế có người